liên hoa răng, bao cô nàng miệng cười xinh xa. Thuyền nén trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với bao màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Hò khoan, tiếng hát em vang cả dòng sông. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bến yên lành suối mái chèo vui, bến thanh bình ta sống thành thơi. Chân mang giày đâu che khăn nè, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời.
đâu lời đâu môi vẫn hay thường gian dối. Có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biển khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta giấu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Chỉ trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn hay thường gian dối. Có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biển khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta giấu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Ta ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Đều tươi như hoa, thật rộn ràng lá bao cơ.
chúc, chúc cho hai người chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xinh tươi suốt cuộc đời, vẫn bên nhau như cao với trầu. Này cần đông đôi tóc, này đôi guốc mốc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng anh nhé hạnh phúc, mừng em nhé hạnh phúc đám cưới mình thật đẹp như mơ. Sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non kêu vun ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà nhà ai có ông rể quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngô thấy có con lần quay, xôi mười mâm câu mười buồng. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi ra mà xem họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xa mà xem họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Em ơi người tình tôi ơi, em
chúng mình đã tính sao chưa? Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Bao đèo cao bao suối sâu nắng mưa gió... Thì quý vị sẽ dành lại một chút thời gian của mình, và quý vị sẽ dành một tràng pháo tay thật rộn rã để chào đón thiên thần nhỏ bé Giang Nguyên và chú rể Đức Huynh Quân Cầu Út Hòa. Xin mời toàn thể quý vị. Kính thưa tất cả quý vị thân mến, và quý vị đã và đang chứng kiến cũng như chào đón sự hiện diện của đại gia đình trở về phía trung tâm sân khấu chính. Và ban tổ chức cũng xin được cài trân trọng kính mời di chuyển trở về phía trung tâm sân khấu chính. Xin được cài trân trọng kính mời sự hiện diện của bố và mẹ, người đã sinh thành ra chú rể Đức Huy và cô dâu Út Hòa. Bên phía nhà gái, ban tổ chức xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của ông bà Liêm Bảy. Và bên phía nhà trai, đấng sinh thành chú rể Đức Huy, ban tổ chức xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của ông bà Hải Yến. Xin được trân trọng kính mời đại gia đình hai bên sẽ di chuyển trở về phía trung tâm sân khấu chính để ra mắt toàn thể quý vị. Xin mời. Lùi một phần nữa. Ban tổ chức cũng xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của bác Quang, đại diện cho hai gia đình hai bên, cũng di chuyển trở về phía trung tâm sân khấu chính để ra mắt thay cho lời cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Và ban tổ chức xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của đấng sinh thành cô dâu Út Hòa. Xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của ông bà Liêm Bảy. Xin mời. Và ban tổ chức xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng hướng trở về đến trung tâm sân khấu chính ngày hôm nay. Và những người thực hiện chương trình xin phát lời nhớ lời cho gia đình. Xin gửi lời cảm ơn chân thành tới toàn thể quý vị quan khách, chủ nhân của những tấm thiệp hồng. Và xin được trân trọng cảm ơn tới toàn thể quý cô ông, quý cô bà, cô dì, chú bác đã không quản ngại đường xa xa xôi, bất chấp thời gian và ngọc quý báu của mình để trở về chứng kiến một chương trình đại tiệc báo hỷ vô cùng trang trọng và ý nghĩa ngày hôm nay. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, buổi lễ thành hôn chính thức của cặp đôi đã được diễn ra vào ngày 17 tháng 8 lần lượt dần. Và ngày hôm nay thì đại gia đình long trọng tổ chức dạ tiệc để tiếp đón toàn thể quý vị quan khách. Đó chính là lý do mà toàn thể quý vị có mặt trong một bữa dạ tiệc ẩm thực vô cùng ý nghĩa ngày hôm nay. Và trăm năm tiến triển vuông tròn, phải dò cho kỹ ngọn nguồn mạch sông, trải qua 35 tháng tìm hiểu và yêu đương thật sự kỹ càng của đôi bạn trẻ trong lòng người vấn vương. Hôm nay ngày 30 tháng 8 lâm nhâm dần, được sự nhất trí của hai bên gia đình và chính quyền địa phương, dưới âm thanh loa máy sóng động của trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới nhà hàng Hải Hương, cho phép Ngọc Vĩ xin phép trình trọng được tuyên bố đại lễ thành hôn của cặp vi đường chú rể Đức Huy sánh duyên cùng cô dâu Út Hòa chính thức được bắt đầu. Mọi người chào đây giờ ra, xin mời toàn thể quý vị.
kính thưa quý vị thân mến, màn pháo điện quang phụt sáng từ trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới nhà hàng Hải Hương cũng đã mở màn cho một hôn nhân, một gia đình hạnh phúc. Và sau đây thì ban tổ chức xin được gửi trân trọng kính mời bác Quang, đại diện cho gia đình hai bên, sẽ có lời cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách hiện diện tại bữa dạ tiệc ẩm thực ngày hôm nay. Xin được gửi trân trọng kính mời bác. Kính thưa ban tổ chức, kính thưa quan nhân này họ, kính thưa các cụ, công các bà cùng bạn bè nam nữ thanh niên của hai cháu, hôm nay là ngày đại hỷ. Tôi là bác của cháu Đức Huy, xin phép thay mặt gia đình trước hết xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của các cụ, công các bà, quan nhân này họ cùng bạn bè nam nữ thanh niên của hai cháu trở về phòng tổ chức. Chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu. Không biết nói gì hết, trước hết tôi xin chân thành cảm ơn các cụ, công các bà, quan nhân này họ cùng quý vị về dự buổi tiệc để trăm năm hạnh phúc của cháu hôm nay. Trước hết, và tôi xin chúc quý vị mạnh khỏe, cùng nâng ly chúc hạnh phúc cho hai cháu. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin được gửi trân trọng cảm ơn sự hiện diện của bác Quang, đại diện cho gia đình gia tộc hai bên, đã gửi lời cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách và đỡ lời cho gia đình. Một lần nữa xin được gửi trân trọng kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng thưởng thức những món ẩm thực vô cùng hấp dẫn từ những đầu bếp số 1 tại trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới nhà hàng Hải Hương. Và toàn thể quý vị sẽ cùng rót ra những ly rượu thay cho lời chúc tới đại gia đình. Xin được gửi trân trọng cảm ơn sự hiện diện của bác. Xin được trân trọng kính mời bác sẽ đưa chân trở lại phía bàn dạ tiệc của đại gia đình. Xin mời. Và sau đây quý vị sẽ cùng hướng trở về phía trung tâm sân khấu chính để chứng kiến các nghi lễ trang trọng của buổi lễ ngày hôm nay. Và xin được gửi trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng di chuyển trở về phía bàn tiệc rượu để cùng khui ra những chai rượu sâm panh. Xin mời. Và xin được gửi trân trọng kính mời chú rể Đức Huy sẽ khui chai rượu sâm panh đầu tiên. Và những ống kính kính dành ra những người quay phim ghi hình, quý vị sẽ hướng trở về phía trung tâm sân khấu chính ngày hôm nay. Và chú rể sẽ dùng sức mạnh của một chàng trai và sóc thật mạnh đây ạ. Dùng ngón tay cái của mình giữ chặt cái nút của trai một chút ạ. Và gẩy thật mạnh. Vâng, 3, 2. Và chú rể sóc lên một chút lên đi ạ. Vâng, xin được chúc mừng đi ạ. Và những cánh tay của toàn thể quý vị sẽ dành một tràng pháo tay để động viên cho chú rể được không ạ? Chú rể hơi sợi thông một chút. Giữ cả lòng bàn tay của mình đó. Vâng, xin được mời cô dâu và chú rể sẽ cùng chung tay dắt lên đỉnh tháp lì hạnh phúc của mình. Xin mời. Và những ống kính kính dành ra những người quay phim ghi hình, quý vị sẽ cùng hướng trở về phía trung tâm sân khấu chính tại tháp ly rượu để toàn thể quý vị sẽ lưu lại những tấm ảnh tuyệt vời nhất. Và những giọt rượu tượng trưng cho sự ấm áp thủy chung của người con trai dành cho người con gái, và làn khói trắng đang lan tỏa thể hiện cho sự trong trắng tinh khiết của người con gái dành cho người con trai đã và đang hòa quyện vào nhau, tạo nên mật ngọt, một thứ vị ngọt thăng hoa tinh túy của tình yêu. Và chai rượu sâm panh thứ hai thì chú rể sẽ khui ra tương tự như lần một. Xin mời. Chú rể sẽ gỡ chiếc khóa ngược chiều kim đồng hồ, và sau đó dùng ngón tay cái của mình giữ chặt lấy nút cổ trai đã. Và chú rể sẽ sốc thật mạnh lên. Và chắc chắn chai rượu sâm panh thứ hai này chú rể sẽ thành công hơn lần một. Xin được chúc mừng. Và sau đó xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng chung tay giơ tay những chiếc ly mà ban tổ chức chuẩn bị trên bàn tiệc rượu. Xin mời. Và sau đó ban tổ chức xin được gửi trân trọng kính mời chú rể Đức Huy sẽ dâng ly rượu thành kính lên bố và mẹ vợ của mình. Xin mời. Và xin mời cô dâu
Út Hòa sẽ dâng ly rượu thành kính lên bố và mẹ chồng của mình. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, mỗi khi con chim én tung cánh trên bầu trời xanh thẳm của Tổ quốc, khi hoa mai, hoa mận, hoa đào nở thắm cảnh, thì Tổ quốc một màu xanh thì đại gia đình dân tộc Việt Nam đã đón nhận được rất nhiều các nguồn cảm xúc và sự yêu thương. Đó cũng là mùa của những niềm vui và sự hạnh phúc. Và đại gia đình chúng ta sẽ hướng trở về phía trung tâm sân khấu chính. Và tại những bước dạ tiệc của toàn thể quý vị, giải ơi, cười lên nào, giải ơi, sẽ rót ra một ly rượu thật sự đông đầy được không? Xin mời toàn thể quý vị ạ. Xin mời toàn thể quý vị sẽ rót ra một ly rượu thật sự đầy, thật sự hạnh phúc cùng với đại gia đình ngày hôm nay. Và sau đó xin mời toàn thể quý vị sẽ cùng dâng ly rượu thật cao của mình lên được không quý vị ơi? Và xin mời quý dân và chia sẻ sẽ cùng hướng trở về nhau và cùng lòng tay nhau uống ly rượu ra mồi kết tỉnh phù thề. Và cũng xin được gái chất chồng kính mời bên phía chú rể Đức Huy. Đó chính là sự hiện diện của ông bà Hải Yến. Cũng xin mời ông bà hãy cùng hướng trở về nhau và cùng lòng tay nhau được không ạ? Xin mời ạ. Và bên phía cô dâu Út Hòa cũng xin được gái chất chồng kính mời sự hiện diện của ông bà Liêm Bảy. Xin mời ông bà hãy cùng lòng tay nhau. Và đại gia đình chúng ta sẽ cùng hướng trở về phía trung tâm sân khấu chính. Và quý vị ơi, 3, 2, 1, chúc mừng hạnh phúc. Xin mời. Và quý vị sẽ dâng một ly rượu thật cao để chúc mừng cùng với đại gia đình ngày hôm nay ạ. Vâng, cảm ơn toàn thể quý vị. Và xin được gái trân trọng kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng đến với ly rượu thay cho lời cảm ơn từ đại gia đình. Mà rượu nào rượu uống chẳng say, chưa say men rượu đã say men tình. Mà chuồn chuồn thì say mời nước cầu ao, còn anh say mời má đảo môi em. Đó chính là sự hiện diện của đại gia đình ngày hôm nay. Thay cho lời cảm ơn tới toàn thể quý vị và xin chúc toàn thể quý vị có một bữa dạ tiệc ẩm thực ngon miệng. Và chỉ còn khoảng chừng ít giây phút nữa thôi thì chính sự hiện diện của đại gia đình sẽ tới những mâm dạ tiệc của toàn thể quý vị để rót ra những ly rượu men lồng thay cho lời cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách. Xin được gửi trân trọng cảm ơn đại gia đình. Rồi chơi. Xin được trân trọng cảm ơn. Và sau đây ban tổ chức xin được trân trọng kính mời chú rể Đức Huy và cô dâu Út Hòa sẽ cùng lắng tay nhau đến với bàn tiệc bánh để cùng chung tay các chiếc bánh gà tù hạnh phúc ngọt ngào. Xin mời. Hứa với em đi hứa cùng đời trong đời đông. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, đánh cưới biểu tượng cho sự hẹn tròn viên mãn của tình yêu. Mặc dù vật đổi sao rời cũng không hề đổi thay, chiếc bánh có vị kem hòa quyện cùng với vị của sô cô la. Khi cặp đôi họ chung tay các chiếc bánh lẻ ra thì hương vị của tình yêu sẽ lan tỏa khắp khán phòng tiệc cưới ngày hôm nay. Và quý vị đã và đang chứng kiến được niềm vui, niềm hạnh phúc ngập tràn đó của đại gia đình. Và ban tổ chức sẽ để lại sân khấu trang trọng để cho đại gia đình sẽ lưu lại những tấm ảnh lưu niệm. Và xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của ông bà Liêm Bảy là đấng sinh thành và cô dâu đã có mặt hiện diện tại phía trung tâm sân khấu chính ngày hôm nay. Xin được trân trọng cảm ơn. Chụp gần đây, kịch lên chụp gần đây, nữa lên, được chưa? Nhà mình đây chơi nhá, một, hai, ba. Và quý vị đã được chứng kiến niềm vui, niềm hạnh phúc của đại gia đình và ngay giây phút này đây, thì hạnh phúc đong đầy và thực sự ý nghĩa khi cô dâu và chú rể được đón nhận những phần quà của toàn thể quý vị. Và phần quà đầu tiên, ban tổ chức xin gửi trân trọng kính mời phần quà của bố và mẹ người đã sinh thành ra chú rể Đức Huy. Xin được gửi trân trọng kính mời. Và ban tổ chức xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của đấng sinh thành của bố và mẹ cô dâu. Và xin được trân trọng kính mời ông bà sẽ lui chân trở lại phía bàn dạ tiệc của đại gia đình để tiếp tục sử dụng dạ tiệc và chứng kiến nghi lễ của đại gia đình ngày hôm nay. Xin được trân trọng cảm ơn. Và ban tổ chức xin chúc cho ông bà luôn được mạnh khỏe, chúc gia đình thông gia luôn được keo sơn đời đời bền vững. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, mẹ là vòng tay ấp ủ che chở con mỗi ngày, mẹ là bờ đê để con vui với cánh diều, mẹ là bậc thang để con bước lên đỉnh cao. Mẹ yêu ơi, con yêu mẹ rất nhiều.
đó là những tình cảm tuyệt vời. Và sau đó xin mời cô dâu Út Hòa sẽ ôm chặt lấy mẹ chồng của mình một cái. Và đại gia đình chúng ta sẽ dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho đại gia đình. Và xin được gái trân trọng kính mời phần quà mà bố dành tặng cho con trai của mình. Và xin được gái trân trọng kính mời chú rể Đức Huy sẽ đón nhận phần quà của bố. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha, nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Tần tảo sớm hôm mẹ đưa con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Và xin được gái trân trọng cảm ơn tới phần quà của cha của mẹ, người đã sinh thành dưỡng dục. Và ban tổ chức xin được trân trọng kính mời di chuyển thật về phía trung tâm sân khấu chính. Xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của bà ngoại. Xin mời bà cũng di chuyển trở về phía trung tâm sân khấu chính để đón nhận cháu dâu của đại gia đình. Và bà cũng có phần quà để dành tặng cho cô dâu và chú rể. Xin được trân trọng kính mời. Và ban tổ chức xin được trân trọng kính mời bà ngoại của chú rể Đức Huy và cô dâu Út Hòa. Xin được trân trọng kính mời bà. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và ngay giây phút này đây hiện diện tại phía trung tâm sân khấu chính đó chính là sự hiện diện của bà ngoại chú rể Đức Huy. Và đại gia đình chúng ta sẽ dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc cho bà luôn được mạnh khỏe, bình yên, dài lão và trường thọ. Xin mời toàn thể quý vị. Xin được trân trọng cảm ơn phần quà của bà. Và xin mời của bà ngoại thì ban tổ chức cũng xin được trân trọng kính mời phần quà của dì Hà. Xin mời dì cũng ra di chuyển trở về phía sân khấu chính. Xin mời. Đây nào. Và xin được trân trọng kính mời sự hiện diện của dì Hà. Xin mời. Và ngày hôm nay, ngày vui, ngày hạnh phúc của chú rể Đức Huy và cô dâu Út Hòa, thì dì Hà cũng có một phần quà để dành tặng cho các cháu của mình, kèm phần lời chúc cho cô dâu và chú rể được trăm năm hạnh phúc bằng đầu nghĩa phu thê. Xin được trân trọng cảm ơn phần quà của dì. Và đến lời cho chú rể Đức Huy, cô dâu Út Hòa cũng xin được trân trọng cảm ơn và chúc cho dì luôn được mạnh khỏe, công tác tốt. Và sau phần quà của dì Hà thì ban tổ chức xin được trân trọng kính mời phần quà của anh Cường sẽ giúp di chuyển phần quà của đại gia đình bác Thương Việt di chuyển trở về phía trung tâm sân khấu chính để dành tặng cho cô dâu và chú rể. Xin được trân trọng kính mời. Bố mẹ xuống. Và sau phần quà của anh Cường giúp cho phần quà đó cho bác Thường Việt, thì bác tổ chức sẽ được trân trọng kính mời đại gia đình, toàn thể các anh chị em ruột và các cháu của chú rể Đức Huy và con dâu Út Hòa. Đại gia đình sẽ di chuyển trở về phía trung tâm sân khấu chính để chụp một tấm ảnh lưu niệm đại gia đình, và sau đó sẽ di chuyển trở về phía bàn dạ tiệc để tiếp đón toàn thể quý vị quan khách ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Chào mừng từ trung tâm tổ chức sự kiện thuộc quý nhà hàng Hải Hương. Xin được trân trọng cảm ơn tất cả quý vị quan khách. Mời quý vị xin cùng hướng trở về phía trung tâm sân khấu chính để nhận lại những tấm ảnh lưu niệm cùng với đại gia đình. Và chỉ còn khoảng chừng ít phút nữa thôi thì chính sự hiện diện của ông bà Hải Yến cùng với sự hiện diện của chú rể Đức Huy và cô dâu Út Hòa, họ sẽ đến với những món quà tiền của bà tổ quý vị để rót ra những ly rượu thay cho lời cảm ơn. Ôi sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay rượu hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Sáng hôm nay quê tôi xa xem, cô sâu con y chang mi miều, cô sâu non sung nhan mặn mà. Chả nhà ai có ông rể quý, chả nhà ai có cô dâu hiền. Ồ
ngộ thấy có con đơn quay soi đầy mâm câu đầy buồn đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới trông thật hay trong buồn cười ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Anh ơi người tình tôi ơi anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Sau con y chang mi miều câu sau non xuân nhan mặn mà chả nhà ai có ông dễ quý chả nhà ai có cô dâu hiền. Ồ ngộ thấy có con đơn quay soi đầy mâm câu đầy buồn đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới trông thật hay trong buồn cười ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Anh ơi người tình tôi ơi anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Em ơi người tình tôi ơi em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm động xuống sâu thăm dạng dừa cao lý trúc mơ lâu xưa đã cùng em từ vườn châu nghìn bóng hàng câu xanh rạc rào bên sàn thiên lị bên khóm mai ngày xuân tháng hạ cùng em mặn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên thương áo bà ba bên vườn nhà em ngắm băng trắng nói thì thầm anh về nỗi ô bao yên oanh đừng quên ước hẹn tình em ngoại thành. Mặt lòng không phụ lòng anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê hỏi vui cháu cây và hỏi buồn câu con chim manh manh hoắt câu tình tứ một vầng trăng
lặng im bên lễ bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em trồng. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu sang thay bát ngã con tay. Em sẽ là cô sao ngoài thành, anh rước về quê khắp nơi thành. Dâu hình dễ thảo đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chờ. Lòng không phụ lâu.